Chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Miraset Việt Nam và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Rất vui được đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong số phát sóng ngày hôm nay với chủ đề thận trọng trên vùng giá cao. Thị trường chứng khoán trong tuần vừa qua mặc dù vẫn nối dài đà tăng tuần thứ 8 liên tiếp, song sắc xanh hầu hết vẫn giữ trạng thái là xanh vỏ, đỏ lòng. Phần lớn các cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ thì gặp áp lực tương đối lớn. Bên cạnh đó, những lo ngại về chiến tranh thương mại cũng như là suy thoái kinh tế sau khi mà Tổng thống Donald Trump áp dụng các chính sách thuế thì làm cho chứng khoán thế giới có nhiều biến động xảy ra. Vậy trước những diễn biến đó thì hành động tiếp theo sẽ là gì? Và để giúp quý nhà đầu tư có cái nhìn rõ hơn và tối ưu hóa trong chiến lược đầu tư của mình thì chúng tôi mời đến chương trình ngày hôm nay một khách mời rất là đặc biệt, đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Miraset ạ. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, thưa anh Tuấn thì tuần vừa qua thị trường chứng khoán toàn cầu đã xảy ra nhiều biến động đáng chú ý, đặc biệt là chứng khoán Mỹ có một cái tuần giảm điểm rất là sâu. Vậy anh có thể chia sẻ tổng quan về tình hình của chứng khoán Mỹ cũng như là các thị trường trọng điểm và ảnh hưởng như thế nào đến thị trường Việt Nam trong tuần qua ạ? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì trong tuần rồi chúng ta có hai cái chủ đề khá là hay đi. Nhất là chúng ta có Việt Nam này. Cái câu Linh gọi là khá là đặc biệt, đó là xanh vỏ đỏ lòng, đúng không ạ? Dạ. Thì nó miêu tả khá là chính xác những gì mà chúng ta thấy ở thị trường Việt Nam. Xét về câu chuyện của thế giới á, thì đối với ở Mỹ, mọi người đang lo sợ và thuế quan rất là nhiều. Lo sợ ở đây là trong thuế quan khi mà chúng ta bước vào thương chiến á, là chúng ta sẽ có những cái đợt gọi là thuế gọi là trả đũa này, thuế đối ứng này, rồi những cái khoản thuế khác. Thì trong thương chiến chắc chắn là Mỹ là quốc gia đầu tiên chịu ảnh hưởng. Ảnh hưởng ở đây là vì Mỹ là quốc gia là dẫn đầu trong câu chuyện tăng trưởng thế giới về câu chuyện tiêu dùng. Nó đối lập với chuyện Trung Quốc ở đây chúng ta có là một quốc gia dẫn dắt thế giới vào câu chuyện là sản xuất. Thì chúng ta có hai cái thế lực về kinh tế như vậy. Thì trong tuần rồi chúng ta thấy Mỹ là với chỉ số S&P 500 giảm tầm 2,27%, một con số khá là lớn. Và cái mức giảm của Mỹ trong tuần rồi nó ghi nhận một cái chuỗi giảm kéo dài khoảng tầm 4 tuần liên tiếp rồi. Và nó đã hình thành từ trong cả ba chỉ số chính là Dow Jones, S&P 500 và Nasdaq. Thì bối cảnh chung ở Mỹ hiện tại mọi người khá là bi quan. Đặc biệt trong tuần rồi chúng ta có chắc là 2-3 yếu tố gì đấy thôi. Yếu tố đầu tiên là câu chuyện là trong một cái buổi họp báo thì Tổng thống Trump, ông ấy gọi là từ chối trong việc là khẳng định Mỹ sẽ không có suy thoái. Đó là một cái kiểu mình dùng chữ thôi, tức là mình không phủ định rằng Mỹ sẽ có suy thoái. Thành ra là bây giờ nhà đầu tư họ lại hoang mang hơn. Ok, bây giờ ông ấy không phủ định thì có thể là Mỹ bước vào suy thoái hay không. Thì với Tuấn hiện tại thì cái khả năng mà Mỹ bước vào suy thoái nó khá là nhỏ. Tại vì chúng ta vẫn thấy là kinh tế tăng trưởng vẫn tốt, thị trường lao động vẫn ok, số lượng việc làm vẫn ổn, và các lực lượng về kinh tế nói chung vẫn được dẫn dắt bởi các hoạt động tiêu dùng, hoặc là cái hành động mà về sau chúng ta sẽ có những cái chính sách như là về giảm thuế này, giảm thuế của phía của Trump này, sau là về câu chuyện là giảm lãi suất của Fed này. Thành ra là bình diện chung mọi người đang có phần hoang mang quá so với những gì mà chúng ta đang ghi nhận. Trên thực tế thì Mỹ chúng ta có một cái nhịp khoảng tầm vào thứ 6 á, một số cổ phiếu đã bắt đầu phục hồi rồi, thì nó khá là ok. Còn bình diện chung chúng ta có là trong tuần rồi mức thuế quan mới của Mỹ xếp cho các mặt hàng là về thép và nhôm bắt đầu có hiệu lực từ ngày 12 tháng 3. Thì cũng trong ngày 12 tháng 3 thì chắc chúng ta sẽ chia sẻ sâu hơn về phía sau. Cụ thể chúng ta sẽ có những cái đợt thuế chạy đổi đầu tiên rồi. Còn về phía Việt Nam chúng ta chi tiết hơn là chúng ta có Việt Nam là tăng khoảng tầm 0,1 điểm mà thôi, và coi như là không thay đổi so với tuần rồi. Mức tăng so với tuần trước là 0,01%, khá là bé, và nó làm cho cái tâm lý giao dịch chung ở hiện tại nó khá là hoang mang. Ok, bây giờ chúng ta có là tăng khoảng tầm 7 tuần rồi, bây giờ tuần này nó quá thấp đi, liệu có câu chuyện là điều chỉnh hay không thì đó là câu chuyện về chúng ta sẽ nói về sau. Chứ thực tế chúng ta có tuần rồi đà giảm nó kéo dài trên khá nhiều nhóm ngành đi. Chúng ta có F&B này, rồi tiện ích bán lẻ thì kia đều giảm khá là nhiều, đặc biệt cổ phiếu của FPT là giảm khá là mạnh. Ở bên diện chung chúng ta có VIX, Vinhome và VRE là ba cổ phiếu gọi như là gánh cả thị trường trong tuần rồi. Tại vì nếu chúng ta tính cả ba cổ phiếu này thôi, chúng ta có một cái mức tăng đối với chỉ số chung là khoảng tầm 9,5 điểm, gần như áp đảo lại ở phần còn lại của thị trường luôn, và nó khá là tốt. Sau khi mà Vin công bố thông tin IPO của Vinpearl là bắt đầu tăng cho đến thời điểm hiện tại. Em còn nhớ là
trong tuần rồi một phần nữa là nhóm cổ phiếu ngân hàng cũng đóng góp dự chỉ số rất là tốt ở những cổ phiếu như là Vietcombank sau khi chia cổ tức 49,5%. Ngoài ra thì những cái cổ phiếu mà có cái thông tin chia cổ tức chính thức hoặc là những cái thông tin mà dạng rumor, dạng tin đồn ở BID, MB Bank, ACB thì nhờ những cái thông tin mà chia cổ tức hoặc là kế hoạch kinh doanh trước thềm đại hội cổ đông sắp tới, nó cũng giữ điểm số trong tuần rồi rất là tốt. Còn về thanh khoản trong tuần vừa rồi như thế nào anh Tuấn? Có tiếp tục là giữ thanh khoản cao giống như những tuần trước không anh? Trong tuần rồi đúng là thanh khoản vẫn cao, tức là chúng ta có mức tăng khoảng tầm 8% so với tuần trước. Thì chúng ta chính thức quay lại những cái phiên dịch mà có giá trị giao dịch hơn 20.000 tỷ, và đâu đó có khả năng chúng ta sẽ quay lại những cái phiên tỷ đô thôi, có nghĩa là sớm. Nhưng mà cái thanh khoản ở đây chúng ta nằm trong một cái bối cảnh nó không quá đẹp lắm, đó là chúng ta có thanh khoản được cải thiện qua từng tuần với nhau, và nó đi cùng với đà tăng của chỉ số sàn HOSE, thì biểu hiện trước nó khá là tốt. Trong tuần rồi thì nếu chúng ta nhìn lại cái cách mà các nhà đầu tư họ giao dịch với nhau á, thì điểm tích cực đầu tiên sẽ là câu chuyện là chúng ta có nhà đầu tư trong nước là mua ròng này, cả cá nhân lẫn tổ chức. Hai nhóm này mua ròng lần lượt khoảng tầm 1,21 nghìn tỷ và khoảng tầm 490 tỷ. Thì đây là cái điểm tích cực đầu tiên của câu chuyện của thị trường, là nó sẽ cân bằng được cái dòng tiền ngoại đang rút khỏi thị trường Việt Nam. Rút khỏi đây để chúng ta sẽ thấy khối ngoại bán ròng khoảng tầm 1,7 nghìn tỷ, tập trung vào một số cổ phiếu khá là lớn, như chúng ta thấy khối ngoại là bán ròng đối với FPT là 1.186 tỷ, một số rất là đột biến. Và nó sẽ tương quan với câu chuyện là tại sao FPT trong tuần rồi giảm khá là mạnh. Ngoài FPT ra, chúng ta thấy là khối ngoại họ bắt đầu họ mua ròng lại một số cổ phiếu rồi. Ở những tuần trước chúng ta thấy là khối ngoại họ mua ròng một số ngành, giống như câu chuyện về ngành xây dựng này, họ mua ròng khá là nhiều, Gigax gì đấy. Trong tuần rồi thì họ mua ròng với lại Vic này, Vinhome này, thì khá là hợp lý. Hai cổ phiếu này bắt đầu có những cái động lực tăng trưởng mới rồi, thì cái việc mà động lực đến từ khối ngoại họ giải ngân vào thì rất là hợp lý thôi. Một số cổ phiếu khác mà tôi nghĩ là khối ngoại họ đang khá là thích, đúng mà họ thích trở lại đó là câu chuyện của di động này, hay là của VIX này. Rồi ở một cái chiều hướng khác nữa, chúng ta có tự doanh và bắt đầu bán ròng tầm 210 tỷ, không quá nhiều đâu. Nhưng mà điểm chung của tự doanh và khối ngoại trong tuần rồi sẽ là câu chuyện là cả hai nhóm này đều mua ròng đối với lại cổ phiếu VIX. Còn các quỹ trong tuần rồi như thế nào bạn? Tại vì cuối tuần này là đến hạn cơ cấu của rất là nhiều quỹ. Không biết là tuần trước họ giao dịch ra sao ạ? Tôi nghĩ là từ đầu năm đến hiện tại, hoặc là những năm gần đây, bắt đầu từ 2022, thì phần lớn tất cả các quỹ ETF họ đang rút ròng. Rút ròng này mình có rất nhiều yếu tố mà mình đã chia sẻ rồi, thì mình sẽ không đề cập lại. Nhưng mà trong tuần rồi cũng thấy là các quỹ ETF thì họ vẫn rút ròng tầm 460 tỷ. Một con số gọi là không quá lớn và cũng không nhỏ đâu. Và đồng thời nó nâng cái lượng rút ròng của các quỹ ETF đến từ đầu năm đến hiện tại đạt khoảng tầm 2,9 nghìn tỷ tới ngày 14 tháng 3. Phần lớn các quỹ rút ròng lớn mà tôi có thể ghi nhận được là câu chuyện của FTSE Việt Nam khoảng tầm 340 tỷ, hoặc là một cái quỹ khác của DC khoảng tầm 73 tỷ. Về biến động của thị trường thì em cũng thấy có sự phân hóa dòng tiền cả về các nhóm ngành. Ngoài ra còn có sự phân hóa giữa các nhóm nhà đầu tư như anh Tuấn vừa phân tích. Thì xét về những cái thông tin bên ngoài, thông tin vĩ mô thì xoay quanh vấn đề chắc là chính sách của thuế của Donald Trump, thì có cái anh trong tuần này thì anh có nhờ anh cập nhật thêm những cái thông tin mà liên quan đến đó để cho quý nhà đầu tư biết để có kế hoạch giao dịch trong thời gian tới. Tức là về câu chuyện của thương chiến chúng ta đề cập khá là nhiều, đúng không ạ? Đúng rồi. Trong tuần này tôi có chuẩn bị sẵn một cái slide là mình sẽ thấy được cái lộ trình, một cái dòng thời gian đi, một cái dòng thời gian là mình thấy là ok, từ lúc mà ông Trump ông nhậm chức đến hiện tại thì ông đã làm gì và phản ứng thị trường như thế nào. Thì tính từ ngày 20 tháng 1 đến nay á, thì rất nhiều các lời đe dọa được đưa ra này, rồi một số lời đe dọa đấy thành hiện thực, như cái chuyện là Mỹ bắt đầu áp thuế, tăng thuế thêm đối với hàng hóa Trung Quốc, và bắt đầu áp thuế thêm lại với là Mexico, Canada. Thì trong tuần rồi tôi thấy có hai thông tin mới. Thông tin mới là câu chuyện là sau khi mức thuế quan về các mặt hàng nhôm và thép được áp dụng từ ngày 12 tháng 3, chúng ta có là Canada họ đã bắt đầu lên tiếng về việc áp thuế chạy đũa rồi, và họ sẽ áp thuế đối ứng khoảng tầm 25% đối với các mặt hàng là cũng như là thép, và nâng thuế một số mặt hàng khác như là về máy tính hoặc là về thiết bị gia dùng. Rồi xét về phía EU
thì họ cũng đã lên tiếng đáp trả việc là áp thuế với các mặt hàng đến từ phía Mỹ với tổng trị giá khoảng tầm 26 tỷ euro. Nếu chúng ta quy về mặt là con số về đô, chúng ta có khoảng tầm 28 tỷ. Và cái động thái của họ, họ sẽ muốn là họ áp thuế với cái tổng lượng hàng hóa bằng giá trị với phía Mỹ. Là động thái của họ là họ muốn họ muốn đối ứng thôi, họ muốn kiểu ở bên hai bên kiểu cân bằng với nhau thôi. Nhưng mà chúng ta thấy là vẫn chưa có sự gọi là gia tăng căng thẳng nào đấy giữa kiểu hai cái khối kinh tế này. Nhưng mà ở đây chúng ta có ông Trump bắt đầu là thấy EU bắt đầu áp thuế mình, thì ông là đe dọa lại bằng câu chuyện là sẽ áp thuế lên 200% đối với các sản phẩm như rượu vang và các loại đồ uống cồn khác. Thì cái này là cái gì đó nó khá là khó lường đối với trường chung. Thì trong những cái số livestream lần trước tôi có đề cập đến câu chuyện rằng cái tháng 3 là cái tháng mà chúng ta thấy là cái tháng tiền đề cho những cái biến động sắp tới. Biến động sắp tới chúng ta thấy là chúng ta sẽ thấy những cái thuế đầu tiên của Trump bắt đầu có hiệu lực, và chúng ta sẽ đo lường được những cái phản ứng đến từ các khối kinh tế khác mà chúng ta gọi là đồng minh của Mỹ á. Chúng ta có Mexico, Canada, EU. Ba khối này là ba khối đồng minh lâu năm nhất của Mỹ. Và thấy là ok, bây giờ ở phía ba khối này nó khá là bất đồng rồi. Thì trong tuần rồi tôi thấy một câu chuyện khá là hay, đó là phía Trung Quốc. Trung Quốc tính ra nó sẽ là quốc gia mà chịu ảnh hưởng lớn nhất bởi thuế quan, nhưng mà trên thực tế thì không. Trên thực tế chúng thấy là các biến động về thuế quan của Mỹ nó đang làm cho dòng tiền đầu tư đổ về phía Trung Quốc nhiều hơn. Vì Trung Quốc ở đây họ bắt đầu, họ giống như là như ông đắc lợi, đó là họ cơ bản là họ có nền kinh tế đủ mạnh, đó là tiêu dùng nội địa họ đủ mạnh, họ có thế mạnh về sản xuất và họ có ổn định về mặt chính trị, và họ có tiếp tục yếu tố cuối cùng là họ đang dần bước ra khỏi cái khủng hoảng về bất động sản rồi. Thành ra là cái dòng tiền đầu tư nếu muốn đổ về Trung Quốc bây giờ là điểm đẹp nhất để đổ về. Trên thực tế thì trong tuần rồi tác động của thuế quan, tác động vào Mỹ đầu tiên, Mỹ giảm rất mạnh, Canada cũng giảm, Mexico cũng giảm và một số quốc gia châu Âu cũng giảm, nhưng thực tế thì chứng khoán của Trung Quốc là tăng. Thì đó là cái điểm mà Tuấn sẽ muốn chia sẻ đầu tiên. Và khi chúng ta bước xong tháng 3 rồi, chúng ta bước qua tháng 4 á, thì sẽ là một câu chuyện khác, và câu chuyện là bây giờ Trump sẽ bắt đầu hoàn thành được cái danh sách về các quốc gia sẽ bị áp thuế đối ứng, và Việt Nam là một trong những số đó, nằm trong danh sách thôi, tại vì chúng ta đang đánh thuế với hàng hóa của Mỹ nhiều hơn Mỹ đánh thuế về hàng Việt Nam. Thì chúng ta sẽ có một rủi ro như vậy. Nhưng mà trên thực tế thì Tuấn nghĩ là phải cần chờ đến ngày khoảng tầm 1 tháng 4 để chúng ta có danh sách rồi, xong ngày 2 tháng 4 nó sẽ có thông báo chính thức. Còn phải chờ những cái thông tin chính thức sắp tới. Ngoài những cái thông tin mà anh vừa đề cập tới chính sách thuế, thì ở Việt Nam trong tuần rồi có những cái thông tin gì mà anh cần cung cấp cho quý nhà đầu tư cần lưu ý không anh? Trong tuần rồi tôi nghĩ câu chuyện lớn nhất mà tôi nghĩ cái này mọi người cũng đã đọc rồi, là câu chuyện mà lộ trình sửa đổi và hướng tới mục tiêu ngân hàng của Ủy ban chứng khoán nhà nước. Thì trước đây chúng ta có được rất nhiều buổi họp giữa Ủy ban chứng khoán nhà nước với là các tổ chức về FTSE, MSCI và các quỹ khác. Thì cái chuyện chung là chúng ta bắt đầu bây giờ ta có một lộ trình nó chắc chắn, nó rõ ràng hơn và có mục tiêu rõ ràng về mặt thời gian. Thì tính từ đầu năm hiện tại chúng ta có bắt đầu triển khai với những cái về thông tư 68, giải quyết những vấn đề về giao dịch không ký quỹ đối với các nhà đầu tư nước ngoài. Thì đối với kỳ ngân hàng tháng 3 của FTSE Russell thì tôi nghĩ rằng chúng ta gần như đã bắt được hết rồi những cái điều kiện của FTSE rồi. Nhưng mà chỉ còn một yếu tố duy nhất là câu chuyện về xử lý giao dịch lỗi thôi. Thì cái này đúng là chúng ta đã bắt đầu có những cái giao dịch lỗi đầu tiên đến từ hoạt động giao dịch theo NPF, là giao dịch không ký quỹ non-refunding á. Thì cái thực tế chúng ta sẽ phần đánh giá lại câu chuyện là khi chúng ta bắt đầu có những cái lệnh giao dịch lỗi như vậy, chúng ta sẽ cần theo dõi và vận hành sửa đổi một cái gì đó nó hiệu quả nhất. Và theo như một cái đón đọc được người phía gợi ý của phía FTSE, tức là cái quá trình mà chúng ta đánh giá tính hiệu quả của chính sách mới á, sẽ mất tầm 6 tháng 9 tháng gì đấy để chúng ta đánh giá lại. Thì maybe chúng ta sẽ không thấy chúng ta sẽ được ngân hàng vào tháng 3 đâu, nhưng mà tháng 9 tôi nghĩ sẽ là có khả năng là khả quan nhất. Và những cái lộ trình còn lại của 2025 chúng ta sẽ thấy là bên phía bên nhà nước họ bắt đầu tập trung về những mục tiêu nó lớn hơn, như tập trung vào câu chuyện là triển khai hệ thống KRX này. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu nâng cấp hệ thống giao dịch, rồi hiện đại hóa cơ chế giao dịch, hay cuối cùng là triển khai cơ chế đối tác bù trừ trung tâm CCP. Thì tất cả những yếu tố này sẽ bổ trợ cho câu chuyện là chúng ta sẽ hướng tới mục tiêu ngân hàng theo chuẩn của MSCI vào năm 2026. Với những diễn biến đó thì mình trở lại với giao dịch của thị trường VN-Index
trong hiện tại thì VN Index đang giao dịch ở vùng giá cao và rung lắc khá mạnh và biến động khá mạnh ở vùng 1.330 điểm. Như những cái số trước mà anh Tuấn có đề cập tới trong quý nhà đầu tư, thì tại thời điểm hiện tại thì hành động của quý nhà đầu tư sẽ ra sao trước những cái biến động đó, và triển vọng sắp tới sẽ như thế nào vậy anh Tuấn? Tôi nghĩ tuần này khá là khó đoán. Tại vì chúng ta có là trên thực tế đúng là chúng ta có là tăng vào khoảng tầm 7-8 tuần rồi, chúng ta chưa thấy điều chỉnh. Đây là tuần thứ 8 rồi. Vâng, tuần thứ 8. Thì trên thực tế thì với những cái đà tăng kéo dài thì cá nhân Tuấn nha, theo góc nhìn của Tuấn về câu chuyện là kỹ thuật thôi, thì một đà tăng bền vững nó sẽ cần những nhịp tăng và giảm. Tăng giảm ở đây ta thấy giảm vẫn sẽ có, những cái nhịp giảm là cần thiết, nhưng nhịp giảm sẽ có một cái gì đó, một cái giới hạn. Thì giới hạn ở đây thì tôi nghĩ rằng nó sẽ nằm ở khoảng tầm 1.310 điểm. Nhưng mà cái nhịp điều chỉnh ở trong tuần này á, nó sẽ không đến từ những yếu tố về bên ngoài nhiều mà yếu tố về trong nước thôi. Tại vì chúng ta có cái sự cân bằng giữa câu chuyện là thị trường cần phải điều chỉnh để có vùng giá cân bằng mới. Nhưng trên thực tế chúng định giá thị trường vẫn đang khá là thấp. Tôi có một cái video ở đây thì định giá của thị trường Việt Nam đang nằm ở trong vùng là trừ một lần đợi chuẩn so với định giá bình quân 10 năm. Định giá PE 10 năm. Thì nếu chúng ta có lịch điều chỉnh đi, điều chỉnh tôi nghĩ là về mặt ngắn hạn nó chưa lớn và nó sẽ không kéo dài lâu. Đó là yếu tố thứ nhất. Nhưng mà đồng thời có hai yếu tố nữa mà tôi nghĩ sẽ là cần phải theo dõi. Đầu tiên là câu chuyện là bây giờ chúng ta có chỉ số VN là nằm trong vùng quá bán, chắc theo mọi điều kiện về cái chỉ số biến động như MF, RSI, MACD nó nằm trong vùng quá mua đấy, vùng quá mua rồi. Thì thành ra câu chuyện là bây giờ nhà tôi chốt lời, đó là điều hoàn toàn hợp lý sẽ xảy ra. Nhưng mà nếu chúng ta có nhịp chốt lời này thì sẽ chốt lời từ đâu? Nhìn lại câu chuyện là chúng ta có dòng tiền đang nằm ở một số ngành nó khá là lớn như ngành ngân hàng. Một số cổ phiếu ngân hàng đang nằm ở vùng đỉnh lịch sử, đây là yếu tố đầu tiên. Thứ hai là câu chuyện là khi chúng ta có nhịp điều chỉnh ở nhóm ngân hàng á, nó bắt đầu sẽ phản ánh qua lại chỉ số VN, và từ VN sẽ phản ánh lại các cổ phiếu có tính biến động cao và mức tương quan cao về thị trường thể hiện qua hệ số beta. Thành ra là đâu đó có khả năng thì cái áp lực bán sẽ bắt đầu lan rộng ra. Thì để mà cân bằng lại câu chuyện áp lực bán lan rộng này, tôi sẽ theo dõi là về nhóm của Vingroup. Vingroup ở đây là nhóm cổ phiếu một hệ sinh thái khá là hay, đó là sự xuất hiện của họ khá là phù hợp và đó là điều thị trường cần. Thị trường cần là trong một giai đoạn mà khá là khó đoán của thị trường thì chúng ta có một nhóm ngành vươn lên có sức ảnh hưởng đủ lớn để gần như là cân bằng lại các áp lực bán của thị trường. Thì đó là yếu tố chúng ta cần phải theo dõi. Tại vì trong lịch sử của Vingroup và Vinhome và VRE đều có những cái đợt giảm khá là lớn, những cái đợt swing khá là lớn, được dẫn dắt bởi các yếu tố nó chưa đủ để tạo ra những ảnh hưởng mang tính lâu dài. Tôi sẽ chia sẻ một câu chuyện nó gọi là trùng hợp thôi. Câu chuyện là chúng ta có VinFast niêm yết và sàn Nasdaq. Mà câu chuyện này đúng là chúng ta có Vingroup, họ tăng khá là mạnh, nhưng mà nó chưa đủ để tạo ra những yếu tố bền vững về mặt trung dài hạn, bởi những cái yếu tố bất lợi về câu chuyện là thị trường bất động sản tại Việt Nam. Đó là yếu tố thứ hai đi. Yếu tố cuối cùng câu chuyện là những cái yếu tố bên ngoài ở đây là chúng ta có cái sự lo ngại về câu chuyện là thương chiến ảnh hưởng đến thế nào đến tăng trưởng kinh tế này, rồi cái động lực tăng trưởng trên các thị trường trọng điểm bắt đầu chậm đi rồi. Thành ra là nếu chúng ta không có một cái chính sách nó hỗ trợ kinh tế đủ mạnh và đủ nhanh thông qua việc hạ lãi suất hoặc là các chính sách về mặt kích cầu, thì đâu đó sẽ là những rủi ro chúng ta cần phải theo dõi. Tại vì nó có khả năng là nó tác động ngược lại đối với thị trường nội địa về câu chuyện là tâm lý. Đặc biệt trong bối cảnh chúng ta thấy là cái động lực tăng trưởng hiện tại, động lực tăng điểm của VN hiện tại nó khá là yếu rồi và nó đang cần những cái nhịp điều chỉnh. Thì tất cả yếu tố này với nhau nó sẽ cộng lại câu chuyện là khả năng cao chúng ta sẽ có một nhịp chỉnh và quay lại mức hỗ trợ khoảng tầm 1.310 điểm. Trước kịch bản mà anh vừa đưa ra thì em nghĩ trong xu hướng kịch bản mà anh đưa ra là kịch bản trong ngắn hạn. Ngắn hạn thôi. Dạ đúng rồi, ở vùng 1.310 điểm. Còn đối với em thì thị trường VN Index
vẫn nằm trong trung hạn á, thì vẫn nằm trong xu hướng là xu hướng tăng, Vâng, với các câu chuyện như là mục tiêu tăng trưởng tín dụng của Việt Nam năm nay lên tới 16% nhờ đầu tư công và tăng trưởng tín dụng và phần tín dụng. Rồi GDP năm nay cũng đặt mục tiêu cao lên tới 8%. Câu chuyện về nâng hạng thị trường và phát triển kinh tế nữa, thì trong xu hướng tới thì vẫn giữ một cái tâm thế lạc quan. Nhưng mà trong ngắn hạn thì với nhà đầu tư cũng thận trọng trước vùng nền giá cao. Dạ, rất cảm ơn anh Tuấn đã mang đến những cái thông tin và những cái phân tích rất là sâu sắc đến cho chương trình. Hy vọng nhờ những chia sẻ của anh Tuấn cũng giúp quý nhà đầu tư có góc nhìn rõ hơn về thị trường và đưa ra những quyết định trong phương pháp đầu tư của mình. Và đến đây thời lượng của chương trình Max Talk Live cũng đã hết. Rất cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý nhà đầu tư. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8:30 sáng thứ Hai hàng tuần. Đừng quên nhấn đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.